Phật, A Di Đà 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 Phật, Đà Phật, A Di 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 Đà Phật,
Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà
lòng cùng khát khát với chúng sanh, nương nhờ công đức này thoát khổ, được vui đồng được và sanh về Tây Phương Cực Lạc. Nam mô Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật. Nam mô Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật. Nam mô Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật. Thương linh cụ Trần Thị Sơn hưởng thọ 28 tuổi, kính hương cụ muốn thoát khỏi luân hồi khổ, mau gấp phải niệm A Di Đà Phật cầu vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Và đừng biến biến nhà cửa tiền bạc con cháu nữa, hãy cố gắng nhất tâm niệm Phật A Di Đà tha thiết cầu vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc để cứu cái hệ mạng của mình. Và đừng chấp vào cái thân này nữa, vì cái thân này là cái thân rung nóng, không còn là thân tươi đại nữa. Cụ hãy mau mau thoát ra ngoài, chỉ giữ lại độ ấm ở đỉnh đầu mà thôi. Không thôi sẽ không thoát được ba đường ác đạo, sáu nẻo luân hồi A Di Đà Phật. Con xin phép nhắc ba đường ác đạo là địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. Địa ngục là nơi tha tấn tội nhân ngày đêm không hết, chết rồi luân hồi sống lại tha tấn tiếp vô cùng đau khổ A Di Đà Phật. Còn ngạ quỷ là cái vùng to tới cổ như cây kim, tham lam còn xèo đối kháng khổ sở vô cùng A Di Đà Phật. Con xin phép nhắc độ ấm nơi thân cụ. Độ ấm dưới lòng bàn chân là địa ngục, độ ấm nơi đầu gối là súc sanh, độ ấm nơi bụng là ngạ quỷ. Cái chỗ này là ngạ quỷ, cái bụng to, cái cổ như cây kim, tham lam còn xèo đối kháng khổ sở vô cùng. Cùng hãy mau mau thoát ra khỏi chỗ này. Và độ ấm nơi ngực là về cõi người, độ ấm nơi trán là về cõi trời. Chỉ có độ ấm nơi đỉnh đầu mới được về cõi Phật mà thôi. Cụ hãy mau mau buông xả vài viên, không thôi sẽ không thoát được ba đường ác đạo, sáu nẻo luân hồi A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Xin Phật từ bi nước con về Tây Phương Cực Lạc. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Con nhà ngọc xin cung thần hương linh cụ Trần Thị Tư hưởng thọ 28 tuổi, buông xả vàng duyên, nhất tâm
niệm Phật. Mạng lễ A Di Đà Phật, ở phương Tây thế giới an lành, con hãy xin phát nguyện vãng sanh, vui sinh đức từ bi tiến độ. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi thiên chân đạo sư A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật,
A Di
Ani
Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn hương linh trần thị tư hưởng thọ 88 tuổi. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn hương linh trần thị tư hưởng thọ 88 tuổi. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn hương linh trần thị tư hưởng thọ 88 tuổi. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lạy Phật sám hối này hồi hướng về Tây Phương, trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền Bồ Quan nặng dưới cứu khổ ba đường. Xin hồi hướng cho yên linh cụ Trần Thị Tư hưởng thọ 88 tuổi. Nghiệp chướng bao chướng phiền nào chướng quan thiên chướng được tiêu trừ căn lành tăng trưởng. Bồ Đề Tâm Kim Cấu năm niệm Phật A Di Đà tha thiết cầu và sanh về Tây Phương cực lạc. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lạy Phật sám hối này hồi hướng cho cụ quyền thất tổ, quan thân trái chủ nhiều đời nhiều kiếp cũng như kiếp hiện tại của cụ, rồi cùng khám phá với chúng sanh. Nhưng nhờ công đức này thoát khổ được vui đồng được và sanh về Tây Phương cực lạc. Tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Kính thưa linh cụ Trần Thị Tư hưởng thọ 88 tuổi. Kính thưa cụ, trên cõi đời này có 4 cái duyên để mà gặp nhau là đòi nợ và trả nợ, báo ân và báo oán. Nay duyên đã rạng nợ đã tan, đủ duyên thì hợp, hết duyên thì tan. Cụ đừng tâm ngược những người ở xa chưa về. Cụ cố gắng buông xả hết tất cả để lại thôi tướng nhìn lại gương mặt hoan hỷ và ấm đỡ đỉnh đầu, để cho con cháu noi theo cái gương này mà biết tu hành, để pháp môn tịnh độ của chúng con được hoàn dương và Phật pháp được trường tồn, chúng sanh đều được giải thoát như cụ vậy. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Xin Phật từ bi rước con về Tây Phương cực lạc. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Con nhà ngọc tinh cung thịnh hương linh cụ Trần Thị Tư hưởng thọ 88 tuổi, buông xả hoàn duyên nhất tâm niệm Phật. Quy mạng lễ A Di Đà Phật, thảo hương Tây thế giới an lành. Con ái xin tha nguyện vãng sanh, vui xin đức từ bi tiến độ. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Thằng nhỏ bé thì nó lớn như chưa có được phụ nữ cho mẹ, con xin mẹ ra gọi con. Cái cố mình xin tiền cho lo cáo hết cho mẹ cái đó gì á, xin mẹ ra gọi bỏ qua cho con cái nữa.
Con lên trần Minh Hải, năm nay 35 tuổi, năm nay 36 tuổi. Con nào giờ con không biết tới ông bà tên con muốn biết sao giờ làm hết luôn là Phật, môi con tên cũng được mang chính tử trái này thì bây giờ quay cái nội nó có ở gì nội bỏ quay thôi con đường Phật Nam Mô Di Phật. Con là Trần Xuân Toàn, cái nội của nội nhỏ lớn con sống là giữa của nội là như là đi tham phản khối ngồi con 28 tuổi cái ngoại đó cho ngoại con này là cái sao xin con là đệ tử của ngoại, dù thời gian ngắn ngủi, thời gian cũng chưa có gì là để là giữ cho ngoại cô đá có gì sơ xuất, mong ngoại tha thứ cho con cho ngoại đi tâm đi về cho con. Cái cây con hơi là lỗi rồi, ngồi lên dưới chứ con.
Di Đà Phật, A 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 Di Đà Phật, Phật, A Di Đà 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 Phật, A
Phật, A Di Đà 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 Phật, A Di Đà, A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật,
Di Đà Phật, A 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 Di Đà Phật, bà bắt ra buồn nè, còn lại cho nó ăn không á. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chi Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chi Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chi Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Trung Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Trung Bồ Tát. Nam mô Thanh A Tịnh Đại Hải Trung Bồ Tát. Sự vui đời cũng chẳng vì đêm đêm thông thả ngày ngày vui chơi. Sống lâu thiên thiên đời đời, không già không chết không rời đi đâu. Chúng con sám hối khẩn cầu, nguyện về cực lạc hội đầu Tây Phương. Hộ niệm niệm Phật tăng đức thù thắng hành, vô biên thắng phước trai hồi hương. Phổ nguyện pháp giới trừ chúng sanh, tâm cảm vô lượng quan Phật xa. Nguyện tiêu tan chướng trừ phiền não, nguyện đăng trí huệ chân minh liệu. Phổ nguyện tội chướng thân tiêu trừ, thế thế thường hành Bồ Tát đạo. Nguyện sanh Tây phương tịnh độ trung, cụ phẩm liên hoa chi phụ màu. Qua hai chiên phận ngộ vô sanh, vâng tôi Bồ Tát vi bản lần. Nguyện chi tử công đức, phổ tầm nhân thiên. Nhà đăng giữ chúng sanh, giai công thành Phật đạo. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nguyện tỏ chứng minh Phật nguyện thường chư Phật nhật cống quy pháp luân thường truyền. Không đều vô thân có tới dân an thế giới hòa bình chúng sanh an lành. Chúng con nguyện đem
niệm Phật này rồi hướng về Tây Phương tráng nghiêm Phật Tịnh Độ. Trên đền có ơn nặng dưới cứu khổ ba đường, xin hồi hướng cho quán thân trái trụ nhiều đời nhiều kiếp, cũng như kiếp hiện tại của hương linh cụ Trần Thị Tư hưởng thọ 88 tuổi. Nghiệp chướng bao chướng phiền não chướng quan duyên chướng được tiêu trừ cộng lành tâm trường. Bồ đề tâm kiên cố tâm niệm Phật A Di Đà lâm chung được vãng sanh về Tây Phương cực lạc. Chúng con cầu xin Đức Phật Quan Thế Âm Bồ Tát đại từ đại bi cứu khổ cứu nạn cho tam gia yêu quyến, cùng tất cả chúng sanh thân tâm thường an lạc, cực bệnh tiêu trừ cắn lành tâm trường. Hương ngoại đáng nghiêm chân đa các cánh hạ bảo bình an tu tống tạm tai đặng nghinh bất phúc, một hậu đắc A Di Đà thọ ký. Chúng con cầu xin Đức Phật A Di Đà Quan Âm Thế Chi chư đại chúng đại từ đại bi phóng quang tiếp dần, chư huynh cụ huyền thân tổ cùng hướng linh cụ Trần Thị Tư hưởng thọ 88 tuổi, cùng hướng linh thai nhi của cụ, cùng hướng linh trong khuôn viên đất đai này, cùng đăng đăng chương linh vọng linh âm binh chiến sĩ trận vong đồng bào tử nạn, quan hồn ngũ tử thai nhi xúc xạo thập vị rồi cô hồn, nhà quý hà sao vị dẫu danh hữu danh vô gì, nam nữ thương vong loài đau Phật tìm nghe câu niệm Phật, tóc xả mây đồ xiêm xanh tịnh độ phổ nguyện âm siêu dương thời pha giới chúng sanh tình dữ vô tình đồng sanh cực lạc đồng kiến chi đà đồng ngộ vô sanh đồng thành Phật đạo Nam Mô A Di Đà Phật. Tâm đảnh lễ Nam Mô Ba Giới Tạng Thân A Di Đà Phật. Tâm đảnh lễ Nam Mô Ba Giới Tạng Thân A Di Đà Phật. Tâm đảnh lễ Nam Mô Ba Giới Tạng Thân A Di Đà Phật. Ở quê ta xin nguyện chúng sanh không ly đại chúng tất cả công người, nguyện đem công đức này hướng về thăm tất cả đệ tử và chúng sanh đều sanh về tịnh độ. A Di Đà Phật mời gia đình lễ tạ Phật A Di Đà ba lễ thay thế cho hương linh cụ A Di Đà A Di Đà. A Di Đà Phật mời sự nhân Phật. Nếu hồi nãy cho thầy Khẩn thì cụ sẽ ở viên địa 500 năm á, nhưng mình